Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn công thức làm món tương ớt rim. Ớt rim thì các bạn có thể là làm để mà mình bảo quản, mình ăn dần, ăn kèm với các món ăn như là phở, bún, mì, hoặc là mình dùng để kho cá, trộn gỏi, vân vân. Rất là nhiều món ăn có thể dùng được với cái món tương ớt rim này. Và để thực hiện được món tương ớt rim ngon, các bạn chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm ở đây là 250g ớt sừng. Hôm nay mình sử dụng ớt sừng không cay. Trường hợp mà các bạn ăn cay được thì các bạn sẽ kết hợp thêm với ớt hiểm hoặc là ớt sừng cay. Rồi với 250g ớt sừng, mình chuẩn bị ở đây là 50g tỏi. Tỏi mình đã bóc vỏ xong rồi. Tiếp theo nữa đó là đường là 60g và dầu ăn là 80ml, cùng với các gia vị khác như là nước mắm, bột ngọt và muối. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện công thức làm tương ớt rim tại nhà nha các bạn. Đầu tiên thì tỏi mình đi băm nhuyễn hoặc là cho vào máy mình xay. Rồi tiếp theo là ớt sừng, các bạn cũng sẽ cho vào cối các bạn xay, không cần phải bỏ hạt nha các bạn, đối với cái món tương ớt rim này. Tiếp đến các bạn cho vào đây là 80ml dầu ăn. Rồi khi dầu đã nóng, các bạn cho hết tỏi băm vào, mình phi vàng. Lúc này mình vẫn đang để mức lửa lớn. Rồi khi các bạn quan sát, các bạn thấy là xung quanh nè, tỏi nó đã bắt đầu thơm và vàng. Thường thì xung quanh thì tỏi nó sẽ nhỏ hơn, cho nên là nó sẽ nhanh vàng hơn. Lúc này thì các bạn đã có thể là chỉnh về mức lửa nhỏ. Rồi mình phi cho đến khi tỏi nó thật là vàng luôn, rồi mình vớt ra. Rồi lâu lâu thì các bạn nhớ dùng cái sạn này các bạn đảo để cho tỏi nó vàng đều. Rồi lâu lâu thì các bạn nhớ là các bạn sẽ đảo đều như thế này. Tỏi nó đã gần vàng và giòn rồi đó. Rồi như thế này là được rồi đó các bạn, tỏi đã vàng đều rất là đẹp luôn ha. Bây giờ thì các bạn tạm thời tắt bếp nha, do mình sử dụng bếp điện đó. Rồi bây giờ mình vớt tỏi ra. Rồi các bạn không nhất thiết là mình phải vớt hết tỏi phi ra nha các bạn. Mình để là một ít cũng được. Bây giờ bật bếp trở lại và để mức lửa nhỏ nhất giúp mình. Sau đó thì các bạn cho hết ớt, các bạn xay nhuyễn. Nhớ là mức lửa nhỏ nhất, nếu mà các bạn sử dụng bếp ga thì các bạn chỉnh về mức lửa liu riu. Các bạn để mức lửa nhỏ và các bạn rim trong khoảng thời gian là 10 phút. Rồi đã hết 10 phút. Bây giờ các bạn hãy cho vào đây là 60g đường. Cho vào đây 1/3 muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Tiếp tục cho vào đây 2 muỗng canh nước mắm ngon. Mình vẫn đang để mức lửa nhỏ nha các bạn. Màu rất là đẹp luôn. Cái mùi nó không có nồng tí nào hết các bạn. Nãy giờ mình không có bị sặc, bị ho gì hết á. Nó không có quá cay do là mình sử dụng ớt sừng không cay nha. Nhưng mà khi mình ăn thì nó cũng hơi the the đó các bạn. Rồi mình cho hết tỏi phi vào luôn. Đó các bạn thấy tỏi nè, rất là giòn ha. Rất là vàng luôn, vàng đều đẹp luôn á. Ở clip tới thì mình chia sẻ đến với các bạn công thức cũng như là bí quyết làm dầu tỏi để mình bảo quản, mình ăn dần luôn. Các bạn hãy nhớ đăng ký kênh và nhắc vào cái chuông nhỏ nhỏ kế bên để có thể là nhận được những cái video về các món ăn mới nhất của mình nha. Rồi bây giờ các bạn để mức lửa nhỏ và tiếp tục các bạn rim thêm khoảng thời gian là 10 phút nữa, cho đến khi nào các bạn nhận thấy là tương ớt của mình, cái ớt rim của mình nó hơi sánh lại là các bạn tắt bếp được rồi. Rồi các bạn đã hết 10 phút rồi. Bây giờ thì mình kiểm tra xem là ớt rim của mình nó đã sánh lại như mình mong muốn chưa nha. Rồi như thế này là được ha các bạn. Mình tắt bếp. Khi mà nó nguội bớt lại thì nó sẽ càng sánh hơn, nó càng dẻo hơn nữa. Như vậy là được rồi đó các bạn. Rất là thơm luôn.
Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong công thức làm tương ớt rim để mình ăn kèm với các món như là bún, phở hoặc là hủ tiếu mì vân vân. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích cũng như là quan tâm đến món ăn này, các bạn đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè biết thêm một công thức nữa về công thức làm món ớt rim. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào những clip tiếp theo. Bye bye.